Ogawa Master Drive. Ogawa. Đi gặp người yêu đúng không? Anh cũng có bạn trai nữa hả? Đúng như vậy. Chua chát mà nói cho tôi á, lúc đó cô mày đẹp nhất, cô nhớ đi. Phụ nữ á, họ không có quan tâm là đàn ông sẽ làm gì, họ chỉ quan tâm là đàn ông có gì trong tay thôi. Chị biết là em sẽ không bao giờ làm chị thất vọng đâu. Cô nói cho chị Trinh hiểu con người của cô. Thứ nhất, tin đồn đó là tin đồn. Mà tin đồn là nó luôn luôn xuất phát từ một phía, mục đích là để trang trí nhà thôi, chứ thật sự lúc đó mình đâu có được tốt nghiệp hoặc là mình được đào tạo chuyên nghiệp về thời trang đâu. Khánh là một người tiên phong, mà người nào tiên phong thì luôn luôn phải chịu những cái đòn đầu nhất. Khánh là nhà thiết kế thứ 10 được chọn vào những ngày cuối cùng, tự đặt mình ở một cái nơi mà nó quá cao, đó cũng là một cái áp lực cho Khánh. Ninh Hoàng Ngân xin chào tất cả quý vị và chúng ta lại đến với chương trình Hàng ghế đầu được phát sóng vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Và người bạn đồng hành của Ngân lúc này chính là Emmy Nguyễn. Emmy xin chào quý khán giả của chương trình Hàng ghế đầu. Chà, hôm nay sao mà Emmy thấy Ngân khác dữ vậy ta? Ngân khác chỗ nào? Từ make up nè, đến tóc tai, rồi trang phục đều rất là lộng lẫy và đẹp luôn. À, không giấu gì Emmy nha, chiều nay là Ngân đi sinh nhật của người yêu cũ đó. Đúng rồi đó, đi dự sinh nhật của người yêu cũ thì mình phải thật là đẹp và thật là lộng lẫy nha. Mà hỏi thiệt Ngân nha, Ngân đi dự sinh nhật của người yêu cũ á, có ngại không? Đâu có gì đâu mà ngại, cho dù là mình không yêu nhau nữa thì mình cũng là bạn bè thôi mà. Vậy mà Emmy biết có một trường hợp á, là cái anh này á, ảnh gặp người yêu cũ của ảnh là ảnh đuổi đi liền à, kỳ lắm. Ai vậy Emmy, có thể kể cho Ngân nghe được không? Ngân có biết cái anh quản lý của tiệm làm đẹp Danh Vọng không? À, anh Huỳnh Phương có đúng không? Nhưng mà bình thường có thấy anh hiền lắm mà. Cái gì cũng có lý do của nó hết. Vậy mời Ngân và quý vị khán giả qua tiệm làm đẹp Danh Vọng tuần này để theo dõi tình huống mới nhất nhé. Cái lúc mà cô phủ phàng từ chối tôi á, cái lúc đó là cô đẹp nhất. Việt Nam đá cái trận bán kết gặp Philippines đó, cô buông những lời gì với tôi? Em thích một người con gái giản dị như chị nè. Có một mình em biết anh thích ăn món đó thôi. Trời ơi, có tin được không? Chị có tin được không? Anh ơi, bữa nay á anh cho em xin về sớm bữa nha. Cô mới về sớm làm gì em? Dạ, tại vì á ngày mai em có buổi thi cuối kỳ mà khó lắm, em sợ em thi rớt cho nên em về em ôn bài. Ôn bài hay là đi chơi với người yêu? Anh này, em về học bài với người yêu. Được rồi, về sớm đi để anh dọn cho. Dạ em cảm ơn anh. Tụi trẻ bây giờ suốt ngày yêu với đương. Tại vì anh ế thôi. Ở lại dọn dẹp hết chỗ này rồi mới về. Chào anh em về. Chỉ có cái ế thôi mà nó chọc hoài vậy. Hôm nay không biết chị Trinh hẹn mình gặp ai đây nè. Không biết có hết ế được không vậy? Chào em. Chào anh. Xin lỗi em nha, tiệm sắp đóng cửa rồi. Mời em đi về nha, bữa khác mình ghé lại nha. Tại tiệm sắp đóng cửa rồi. Ủa sao kỳ vậy? 9 giờ mới đóng cửa mà. 9 giờ đóng cửa nhưng mà hiện tại bây giờ là 8 giờ 57 phút. Tức là còn 3 phút nữa là 9 giờ. Mà ở đây không có cái dịch vụ nào mà 3 phút hết á. Em thông cảm nha. Nhưng mà em cần làm đẹp rất là gấp. Hay là anh cứ làm cho em đi, em trả gấp 3. Con gái bây giờ giờ này mà cần làm đẹp gấp chắc là đi gặp người yêu đúng không? Đúng là người yêu cũ của em ha. Hiểu tính em ghê. Không, mà cái này chỉ là một cái suy luận của một người đàn ông đẹp trai và thông minh thôi. Đàn ông thông minh thì thường không ai chê tiền hết á. Không, ở đây có quy tắc. Tiệm nó sắp đóng cửa rồi, muốn làm thì bữa sau ghé. Vậy thôi. Nhưng mà em không về. Em cần phải làm đẹp ngay lập tức. Nhưng mà bây giờ tôi đang bận, tôi sắp phải đi. Bộ cô tưởng chỉ có mình cô đi gặp bạn trai hả? Anh cũng có bạn trai nữa hả? Đúng như vậy. Không, người yêu. Gặp người yêu tương lai. Em không có nói nhiều, em cần làm rất là gấp. Anh phải coi khách hàng là thượng đế chứ. Nhưng mà hết giờ rồi, không có khách hàng gì ở đây cho cô về cho giùm tôi đi. Cô làm gì vậy?
Cô định ăn vạ ở đây hả? Bây giờ tôi hỏi cô một câu là cô có đi về hay không? Ghế em thì em ngồi thôi. Vậy thì cứ ngồi thưởng thức đi, tôi đi về. Em làm gì em đuổi khách vậy Phương? Dạ chào chị. Dạ đâu có chị, tại vì bây giờ là 9 giờ rồi, tiệm mình đóng cửa rồi chị. Chị biết nhưng mà có khách thì em phải nhận chứ, khách hàng là thượng đế mà. Không có, nhưng mà chị nói là chị hẹn em đi gặp ai đó, bây giờ trễ giờ rồi sao? Bạn của chị chờ được. Giờ em không làm đúng không? Em không làm chị làm. Thôi được rồi. Qua đây chị làm cho. Nhưng mà chị ơi, chị Em chọn mẫu hả chị? chị cái này không phải cách bình thường. Chị chứ lại gì? Chị nhìn đi, ngày xưa là một cô gái rất giản dị, rất hiền, và mộng làm hot girl bây giờ là như vậy đó. Bây giờ chị còn bắt em phục vụ cho cái người này nữa hả? Em không phục vụ để chị phục vụ. Thôi được rồi. Dù gì em cũng là nhân viên ưu tú ở đây, em không thể nào để những cái chuyện ở ngoài ảnh hưởng tới công việc của em. Chị biết là em sẽ không bao giờ làm chị thất vọng đâu. Dạ. Em muốn làm gì Phương làm cho em hết. Dạ em định làm tóc thiệt là đẹp. Đó, người ta muốn làm tóc kìa. Làm cho đẹp à? Cái lúc này cô chưa đẹp đâu. Cô biết cô đẹp lúc nào không hả? Cái lúc mà cô phủ phàng từ chối tôi á, cái lúc đó là cô đẹp nhất đó ha. Cái lúc á mà cô mà dùng những lời chua chát mà nói cho tôi á, lúc đó cô mới đẹp nhất, cô nhớ đi. Em, hồi xưa em nói gì nói vậy? Cô nói cho chị Trinh hiểu con người của cô. Ta khinh. Em nói gì em cũng không nhớ nữa chị. Người ta không nhớ người ta nói cái gì kìa. Cô nói đi. Cô nói cái câu gì mà cái lúc mà Việt Nam đá cái trận bán kết gặp Philippines đó, cô buông những lời gì với tôi? Thì em nói em với anh không có hợp, chia tay đi. Trời ơi là trời. Trời ơi, có tin được không? Chị có tin được không? Quen nhau 3 năm trời, sáng thức dậy nói chúng ta không hợp nhau là thế nào? Ủa chị thấy dễ hiểu mà Phương. Trời, bây giờ em mới không tin chị luôn á chị. Hiện tại hợp nhau đâu có chắc chắn là tương lai sẽ hợp nhau đâu em. Em thay đổi mỗi ngày, người ta cũng thay đổi mỗi ngày. Sẽ đến một lúc nào đó, hai người sẽ không còn như lúc đầu. Dễ hiểu quá mà, không hợp thì chia tay thôi. Cái này là do chị nói nên em thông cảm và tạm chấp nhận. Nhưng mà đó chỉ là trận bán kết thôi. Còn vô cái trận chung kết á, Anh nhắc em đi. nếu em không nhớ sẽ nhắc lại trên một chữ thôi là em sẽ nhớ. Chữ gì? Em. Câu nào mà không có chữ em? Rồi khuyến mãi cho em thêm một chữ luôn. Anh. Chắc tới sáng quá. Em nhớ rồi. Em nói là em yêu anh nhưng mà không thể nào tiếp tục với anh được nữa. Vô lý, vô lý. Chị thấy có quá vô lý không? Tại sao yêu mà lại không tiếp tục? Quá vô lý. Ủa chị thấy có gì vô lý đâu. Em không hiểu được câu nói đó của cổ hả? Nghĩa là lúc đó cổ yêu em, cổ thật sự yêu em có hiểu không? Dù cho em có bất kỳ một cái khuyết điểm nào đi chăng nữa. Cái khuyết điểm lớn nhất của em chị biết là gì không? Là gì? Là yêu cô ta quá nhiều, để cho cô ta buông những lời chua chát, khiến em đứt từng đoạn ruột chị à. Ủa em, hồi xưa em nói hay là em đánh nó mà đứt đoạn ruột vậy? Dạ chị nhìn đi em, vậy sao đánh ảnh được? Em nói. Người ta nói kìa, nghe chưa? Quan trọng là nói gì? Nói cái gì? Em nói nhẹ nhàng lắm. Cô nói đi, nói lại đi. 2, 3. Em nói là anh sẽ giàu nhưng mà anh đừng có quên là em cũng sẽ già. Phụ nữ á, họ không có quan tâm là đàn ông sẽ làm gì, họ chỉ quan tâm là đàn ông có gì trong tay thôi. Đúng không chị? Ừ, Chị nghe chưa? Chị nghe kỹ chưa? nghe rồi, cổ nói đúng mà. Em đâu có kêu chị nghe chi cô ấy nói. Chứ nghe gì? Em hỏi chị là con nghe cái ruột của em đứt từng đoạn ruột cái bạc ở trong đó hay không? Trời, chị không hiểu em đứt cái kiểu gì luôn á. Nè, em nhìn đi. Em đứng lên cho nó nhìn cái. Một cô gái xinh đẹp, trẻ trung như vậy, thông minh tài giỏi, em nghĩ sao em bắt người ta chờ em vậy? Nhưng mà chị thấy đó, hiện tại em là cái gì ở trong tiệm này? Em là cái gì ở trong cái tiệm này? Em đã đạt được những thành tựu gì cho trong cái tiệm danh vọng của mình? Em thông cảm nha, nay quản lý chị nó hơi bị kích động xíu. Chị trả lời cho em biết đi. Em là một quản lý cao cấp của tiệm làm đẹp danh vọng. Em không xứng đáng à? Tôi đã nói là sau 2 năm tôi sẽ thành công. Và ngày hôm nay tôi là trở thành quản lý ở đây. Tại sao yêu nhau mà lại không tin nhau, không tin tưởng nhau? Em tin anh mà. Bây giờ chia tay rồi cô muốn nói gì mà chả được. Ê, thấy cái giọng điệu này giống như là đang hờn giỏi nhau quá nha. Bộ còn thương người ta đúng không? Nào có chị à. Người ra đi, đầu không ngoảnh lại.
Nó đi luôn rồi kìa em. Đó, thấy chưa? Tự mình quay lại đó, thấy chưa? Thôi, chị nói cho nghe nè, hôm nay cô gái này tới là để muốn quay trở lại với em đó. Tự nhiên quay lại cái gì? Tự nhiên bỏ người ta giờ nó quay lại rồi quay lại. Không, có không giữ, mất đừng có tìm. Em mới là người không biết giữ đó. Em có biết ai là cái người giới thiệu em vô đây làm việc không? Là Ngân đó. Chưa hết đâu, 2 năm qua Ngân lúc nào cũng theo dõi cuộc sống của em, lúc nào cũng nhắn tin cho chị hết á. Thôi đi chị ơi, chị đừng có gạt em nữa. Làm gì có chuyện đó được. Chị không có gạt em Ngân. Em nói cho nghe đi. 2 năm qua á, em lúc nào cũng nhắn tin cho chị Trinh, theo dõi tình hình công việc, sức khỏe của anh. Anh nghĩ sao á, mỗi lần anh bị bệnh á, anh nhớ không? Lúc nào cũng có cháo sườn gửi qua cho anh. Có một mình em biết anh thích ăn món đó thôi. Chưa kể á, em còn nói người ta đừng có bỏ ớt nhiều, em sợ anh đau bao tử á. Ủa nhưng mà tại sao trong vòng 1 năm em đã thành quản lý ở đây rồi mà 2 năm cô ấy mới tới tìm em? Lý do? Thì tại vì hôm qua chị Trinh nhắn tin khoe với em là anh mới có một ý tưởng cực kỳ thông minh. Đó là đưa ghế massage vô để ở tiệm. Như vậy là doanh số tăng ấn tượng. Em rất là tự hào về anh đó. Chị ơi, đây đúng là người đàn ông mà em tìm kiếm bấy lâu á chị. Đáng lẽ là sáng mai mới qua, nhưng mà em nôn quá, không đợi được tới sáng nên em qua sớm. Cái người kỳ quá. Biết tính người ta hay xúc động mà cứ làm người ta cảm động không à. Thôi, đừng có miếu nữa, thấy ghê quá. Giờ dọn dẹp đi, đi gặp bạn của chị. Mấy gì chị kêu bạn chị về luôn được không chị? Sao vậy? Tại thật sự là trong lòng em trước giờ chỉ có Ngân thôi à. Giờ đâu có gặp ai được nữa chị. Ủa sao nãy ghen lắm mà. Nói người ta ban đêm ban hôm đi làm đẹp gặp bạn trai, thì giờ em cũng đi gặp bạn gái đi. Em à, bây giờ em gặp bạn trai ở chỗ nào, anh sẽ là người đưa em tới đó. Anh sẽ xem người đó như thế nào, có đẹp trai hơn anh hay không, và địa vị trong xã hội có hơn anh hay không. Nếu tất cả mọi thứ hơn anh sẵn sàng để người đó chăm sóc cho em. Ok anh, em hẹn bạn em ở 222 Pasteur. Được rồi, mình đi thôi. Ơi chị, Hả? 222 Pasteur là địa chỉ tiệm làm đẹp danh vọng của mình mà phải không? Ê cha, em à, bây giờ em chơi gác anh, em quen luôn đồng nghiệp của anh luôn đó hả? Em có biết đâu. Chị Trinh hẹn em tới đây gặp quản lý của tiệm chị Trinh. Chị ấy nói là nếu mà hợp á thì tiến xa. Cái gì? Thì ra là chị Trinh kêu em tới đây để gặp Hiểu chưa? Chào em. Anh là quản lý cao cấp của tiệm làm đẹp danh vọng. Em có phải là bạn của chị Trinh hay không? Chào anh, em là Ngân. Chị Trinh có nói là sẽ sắp xếp cho chúng ta gặp mặt ở đây, và nếu hợp nhau thì có thể tiến xa hơn. Em nghĩ như thế nào? Cưới thôi. Nhưng mà bây giờ không biết Phường còn làm gì không? Bây giờ mình lên cho tốc độ tính sau nha. Để lấy đồ cái đã. Ê. Hai đứa đi là ai dọn? Chị dọn giúp em đi, cái này quan trọng hơn chị ơi. Em đi nha chị. Ồ, thật là không ngờ luôn. Hôm nay thì tiệm làm đẹp danh vọng đã có một cặp đôi hoàn hảo rồi em Mì ha. Em thì thích nhất câu nói của Kiều Ngân là anh nói anh sẽ giàu nhưng anh quên mất em cũng sẽ già. Quả thật tuổi thanh xuân người con gái trôi qua rất là nhanh luôn đó Ngân. Tuy nhiên sẽ không quá đáng lo ngại nếu như chúng ta biết một số bí quyết thời trang ăn gian tuổi tác. Và điển hình là mỹ nhân không tuổi Song Hye Kyo. Cô có một phong cách ăn mặc trẻ trung và nữ diễn viên của Hậu duệ mặt trời dường như không có khoảng cách tuổi tác so với những mỹ nhân mới nổi. Mình đúng là bạn bè tốt rồi đó nha. Chúng ta có quá nhiều sở thích giống nhau nè. Em thì rất mê cô nàng họ Song này, nhất là phong cách thời trang ăn gian tuổi của cô ta đó. Mặc dù đã xấp xỉ ở tuổi 40, nhưng mà Song Hye Kyo vẫn luôn khiến nhiều người ngưỡng mộ bởi phong cách thời trang tươi trẻ và duyên dáng của mình. Nữ diễn viên xứ Kim Chi còn tận dụng triệt để các thiết kế thanh lịch có tông màu trung tính và nhẹ nhàng, giống như là hồng pastel nè và trắng kem nữa. Đầu tiên thì mình phải điểm qua váy mini nè.
Tại các sự kiện nhỏ hay lớn, những buổi chụp ảnh, dạo phố, Song Hye Kyo đều chọn những bộ đầm ngắn đến gối với điểm nhấn ở eo và chân váy xòe nhẹ nhàng. Kiểu trang phục này đặc biệt tôn dáng nữ tính và phù hợp với tất cả những bạn gái có vóc dáng nhỏ nhắn bởi chúng làm chân dài hơn đó. Khi diện chiếc váy mini này thì Hoàng Ngân đảm bảo là thanh xuân sẽ trở lại luôn đó, đúng không em Mì? Em cũng nghĩ như vậy đó. Tiếp theo sẽ là áo sơ mi đây. Áo sơ mi là món đồ quen thuộc trong phong cách thời trang của diễn viên Song Hye Kyo. Với thiết kế chất liệu đa dạng từ đơn sắc đến họa tiết, cô dễ dàng đáp ứng vào trang phục sự kiện hay là dạo phố đó. Và Ngân cũng đang sở hữu rất là nhiều chiếc áo sơ mi họa tiết. Và ngay sau đây thì Ngân phải tích cực sắm thêm một vài chiếc đơn sắc nữa mới được. Chưa hết đâu, Song Hye Kyo thường chọn kết hợp áo thun trắng, áo hoodie với quần sọt. Cách phối quần áo này giúp cô nàng trông trẻ hơn rất nhiều so với độ tuổi U40 đó. Bản thân Ngân thì không hay diện quần sọt lắm, nhưng mà thấy sự kết hợp này năng động và phóng khoáng quá em Mì ơi, chắc là Ngân cũng phải diện thử. Em Mì thêm bí quyết cho các chị em nữa đây. Giày cao gót sáng màu, những tông màu sáng như nude, bạc, trắng nè, tạo cảm giác như chân được kéo dài thêm. Wow, cách diện giày này quá là thông minh luôn đó. Và bí kíp này chắc chắn sẽ giúp cho những chị em nắm lùng phải tranh thủ cập nhật cho tủ đồ của mình, đúng không? Đối với ngôi sao mà tìm được nhà thiết kế phù hợp là đã thành công 50% rồi đó Ngân à. Ở Việt Nam mình cũng có rất là nhiều nhà thiết kế, nhưng mà em Mì có biết là nhà thiết kế nào chuyên làm việc với ngôi sao hay không? Biết chứ Ngân, ở Việt Nam mình cũng có rất nhiều nhà thiết kế nổi tiếng, không chỉ trong nước mà còn trên thế giới nữa đó. Điển hình là nhà thiết kế Lý Quý Khánh đó nha. Ồ, anh Lý Quý Khánh là người đã giúp cho hàng loạt mỹ nhân Vbiz như là Hồ Ngọc Hà nè, Tóc Tiên nè, Trương Thị May và Phạm Hương tỏa sáng bởi những trang phục của mình đó. Chưa hết đâu nha, những bộ cánh do anh thiết kế thường xuyên lọt top trang phục đẹp nhất do người hâm mộ bình chọn. Và Ngân còn nghe nói là anh Lý Quý Khánh rất nổi tiếng trong việc thiết kế đầm đuôi cá, có đúng không? Nghe nói gì nữa, chính xác rồi đó nha. Thôi bây giờ hai tụi mình hãy cùng nhau đến với chuyên mục Ai là ai để cùng biết thêm về công việc, về những dự án sắp tới của nhà thiết kế nổi tiếng này nha. Không biết là làm thời trang có thể giàu kết xù hay không, mà cái thực tế nhất là ế. Trong tài khoản chúng ta không tiền, không gì hết, là Khánh đã dùng hết cái đam mê và Khánh luôn luôn cố gắng hết sức. Xin chào tất cả các quý khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu, chuyên mục Ai là ai. Tôi là Lý Quý Khánh. Lý Quý Khánh là một trong những nhà thiết kế nổi tiếng tại Việt Nam. Anh là người đã giúp cho hàng loạt mỹ nhân trong làng giải trí như Hồ Ngọc Hà, Trương Thị May, Phạm Hương, Lan Khuê tỏa sáng bởi những trang phục của mình trên sàn catwalk trong nước cũng như quốc tế. Anh là nhà thiết kế của Việt Nam, tham dự tuần lễ thời trang New York và nhận được giải thưởng nhà thiết kế thời trang phong cách nhất tại Elle Style World 2015. Ngày 8 tháng 1 năm 2019, anh tổ chức chương trình thời trang riêng của mình mang tên Vẻ đẹp của tự do nhằm đánh dấu chặng đường 10 năm làm việc. Thứ nhất, tin đồn đó là tin đồn, mà tin đồn là nó luôn luôn xuất phát từ một phía. Thật sự rất là nhiều người đồn đoán là Lý Quý Khánh có một cái có thể nói là gia đình rất là mượt mà, và tất cả những chuyện của Lý Quý Khánh đang làm đều được trải hoa hồng, mọi thứ nó rất là dễ dàng. Nhưng mà thực sự đó chỉ là bề nổi mà thôi. Bố mẹ đã ở tách rời từ năm Khánh 4 tuổi, Khánh ở cùng với ông bà từ rất là nhỏ xíu, thì mình luôn luôn cảm thấy bất an, và chính cái điều bất an đó là một cái thế mạnh để tôi luyện cái cuộc sống của Lý Quý Khánh có ngày hôm nay. Và khi nói tới cơ duyên, đây cũng là một câu chuyện cũng gần như là cổ tích. Mọi thứ đến với Khánh thuận theo rất là tự nhiên. Khánh nhớ lúc bấy giờ cách đây 10 năm, Khánh không phải là nhà thiết kế. Khánh có một người bạn chỉ là giám đốc sáng tạo của một tạp chí rất là nổi tiếng về thời trang, và lúc bấy giờ gần như chỉ có 1-2 tờ thời trang ở Việt Nam mà thôi. Thì khi chị đến nhà chơi thì chị thấy một số sản phẩm của Lý Quý Khánh đang treo trong nhà. Thì Khánh có một cái sở thích, đó là tất cả những con mannequins trong nhà được mặc những cái trang phục Khánh thiết kế cho mẹ, cho bà, cho chị, thì Khánh chỉ để lên mục đích là để trang trí nhà thôi, chứ thật sự lúc đó mình đâu có được tốt nghiệp hoặc là mình được đào tạo chuyên nghiệp về thời trang đâu. Chị ấy chỉ thấy hay là em làm cho chị một vài bộ trang phục rồi chị cho chụp hình lên báo. Thì thuở nhỏ mà mình nghe khi mình được lên báo, mình cảm thấy mình vô cùng là hào hứng và cảm thấy giống như là một người nào tặng một món quà rất là lớn. Bộ sưu tập được mang tên Thuyền Mơ, là 10 bộ trang phục màu hồng pastel. Và lúc bấy giờ mọi người cũng rất là bỡ ngỡ và ngạc nhiên, vì lần đầu tiên có một nhà thiết kế Việt làm một cái màu trang phục nó khá là đặc biệt so với mọi người lúc bấy giờ. Tại vì thời điểm lúc bấy giờ, tất cả nhà thiết kế Việt Nam nói chung, đa số mọi người chỉ làm những cái tông màu chính như là trắng, đen, đồng và bạc, và không ai làm màu pastel hết. Tại vì đối với mọi người thời đó là pastel là sến. Thì Khánh là một người tiên phong, mà người nào tiên phong thì luôn luôn phải chịu những cái đòn đau nhất. Tại vì mình là người trải nghiệm, mình chuột bạch mà. Chuột bạch thì có lúc thành công, có lúc không. Thì may mắn bây giờ nó đã là trend.
và luôn luôn trend. Sâu thẳm bên trong bất cứ người phụ nữ nào không ai không thích màu hồng cả. Chưa đâu, cái may mắn còn kéo dài tiếp theo đó nữa. Tạp chí đó có một cái fashion show, thì fashion show lúc này cũng là fashion show lớn nhất Việt Nam về thời trang. Thì Khánh là nhà thiết kế thứ 10 được chọn vào những ngày cuối cùng. Thì Khánh cảm thấy mình vô cùng là may mắn, và đúng nghĩa lúc đó mình không có biết được cái tầm cỡ của cái chương trình nó lớn như thế nào, mình cứ đại thôi. Nhưng mà khi ra tới cái ngày diễn thì mình quá sức là ngạc nhiên, tại vì cái show nó quá lớn, lên lưng cọp rồi thì phải chạy đến cùng, phóng lao thì phải theo lao. Cho nên cuối cùng Khánh cũng có một show diễn rất là thành công. Sau cái đêm diễn, Khánh nhớ là 3 tháng sau là Khánh đã có một cái shop thời trang, mà lúc đó Khánh xuất hiện với một cái vai trò là một người có 2 bàn tay trắng, có rất ít tiền, mượn hết người này qua người kia, mà cũng may mắn cái khuôn mặt của Khánh rất là uy tín, cho nên là ai cũng cho mượn. Thành ra một cái shop cũng khá lớn so với một nhà thiết kế trẻ đã xuất hiện ở quận 3. Thì những ngày đầu tiên thì Khánh có một cái suy nghĩ rằng nếu mà mình mở ra một cái thương hiệu, mà nếu mình muốn yêu chiều tất cả mọi người thì mình phải có một cái lực lượng thợ và lực lượng kinh tế rất là mạnh để mình có thể đáp ứng được cái nhu cầu số lượng nhiều. Nhưng mà vì lúc đó thật sự Khánh phải xin thưa là Khánh có rất ít những cái người sau lưng để phụ việc cho Khánh, cho nên là Khánh cũng không dám làm cái gì quá sức nhiều. Đó là lý do vì sao Khánh tạo ra một cái giá nó hơi cao để Khánh chọn lọc cái khách hàng. Mình chọn lọc không phải là mình chảnh, mình chọn lọc đồng nghĩa là mình biết được cái khả năng mình chỉ có thể phục vụ bao nhiêu đấy khách trong vòng 1 tháng. Cho nên Khánh đã chọn cái phương thức là mình bán giá cao hơn để cho mình có thể ít lại bớt cái số lượng khách đến với mình. Và đó cũng là một cái chính sách mà Khánh nghĩ nó đã dẫn đến thành công của Khánh ngày hôm nay. Mình còn trẻ mà mình dám tự đặt mình ở một cái nơi mà nó quá cao, đó cũng là một cái áp lực cho Khánh. Nhưng mà cái lúc đó chưa kịp có áp lực gì, chưa kịp nghe dư luận gì, mà cái thực tế nhất là ế, không có ai mua hết trong vòng 6 tháng đầu. Cái đó cũng là cái làm mình suy nghĩ. Lý Quý Khánh tìm mọi cách để trau dồi chính bản thân mình, để mình trở nên nổi tiếng hơn. Nổi tiếng hơn ở đây không phải là để bon chen với lại ai hết, nổi tiếng hơn để mọi người chú ý nhiều hơn tới cái thương hiệu của mình, để mình vẫn bán được cái giá đó mà có người mua, mà mình không bị ngồi chờ thời từ sáng đến tối. Thì sau 6 tháng Khánh đã có những cái hợp đồng quảng cáo đầu tiên, và Khánh đã đại diện cho rất là nhiều nhãn hàng, và đó cũng là một cái điểm rất là mừng, vì mọi người đã tìm đến Khánh một cách rất là tự nhiên, chứ không đợi Khánh phải sale hoặc là giảm giá cuối mùa gì hết. Rất là may mắn. Vào những năm đầu tiên, ok, Khánh là tay ngang, 10 mấy tuổi học chưa xong mà thì phải tay ngang thôi, nhưng mà rất tự hào vì mình có đam mê. Nhưng tới bây giờ thì Khánh cũng không cần phải chứng nhận là Khánh học như thế nào, học giỏi ra sao, bao nhiêu cái bằng. Nhưng mà Khánh xin thưa với mọi người yên tâm, những gì mọi người đang sử dụng dịch vụ của Lý Quý Khánh đã được công nhận bởi thế giới. Và Khánh chỉ nói đơn giản là Khánh luôn luôn làm hết sức, và những gì Khánh làm là có bài bản mà thôi. Thời trang của Lý Khánh tạm thời mình chia làm 3 giai đoạn đi. Nói cho vui là đầu tiên là khai sinh nè, sau đó là dậy thì, và cái giai đoạn hiện tại là giai đoạn thanh thiếu niên. Khai sinh là lúc Lý Quý Khánh còn rất là ngây ngô, rất là tự do trong mọi thứ, tự do trong ngôn luận, tự do trong cách thiết kế. Và khi mà dậy thì, mình vừa mới chớm lớn, vừa mới biết được cảm xúc của mình với thời trang như thế nào. Nhưng mà khi lên tới hiện tại là thanh thiếu niên, là vừa ra xã hội, vừa được mọi người chứng nhận là một người phải có trách nhiệm với lại cái công việc của mình làm. Thì đó cũng là giai đoạn hiện tại, là giai đoạn Khánh đang và đã làm vừa rồi, là một cái kỷ niệm, một cái tri ân dành cho khách hàng 10 năm qua đã rất là ưu ái Khánh và cho Khánh những cái tình thương vô bờ bến. Cạnh tranh tích cực và cạnh tranh tiêu cực ở bất cứ ngành nghề nào đối với Khánh nó đều như nhau. Tích cực đồng nghĩa là bạn sẽ tìm một cách nào đó rất là chính quy để bạn chứng minh cái tài năng và cái sản phẩm của bạn. Hơn thua nhau là ở kỹ năng, chứ không phải hơn thua nhau là ở kỹ xảo. Và cạnh tranh tiêu cực đồng nghĩa là bạn tìm cách làm cho người khác thấp hơn so với lại cái khả năng của bạn. Trong cuộc đời này đối với Khánh, mình không có lý do gì mình phải hơn thua với ai cả, tại vì cái phần thưởng lớn nhất đó là mình phải thắng chính bản thân mình. Tham gia New York Fashion Week và được một lời mời rất là trân trọng từ ban tổ chức của New York Fashion Week. Thì vào năm 2015 thì là Khánh đã đem một bộ sưu tập được mang tên là Cánh Hoa Cuối Cùng. Và sau đó Khánh tham gia cùng với lại Lan Khuê đi tham dự Miss World. Rất là may mắn, một lần nữa rất là may mắn khi được giải nhà thiết kế của thế giới World Designer cùng với lại Lan Khuê. Và đây cũng là lần đầu tiên trong lịch sử đi thi người đẹp của Việt Nam được giải về thời trang. Và Khánh cảm thấy vô cùng tự hào về dân tộc. Quá nhiều người thắc mắc vì sao Khánh tham gia rất là nhiều những cái lĩnh vực kinh doanh khác nhau. Và Khánh xin thưa cũng không phải là vì cái tiệm thời trang lỗ quá mà Khánh phải tham gia nhiều cái lĩnh vực như vậy đâu, mà vì thực sự là đam mê. Tại vì là một người nghệ sĩ thì Khánh nghĩ trong ngày mình chỉ có vài tiếng trong ngày là mình làm về thời trang thôi, còn những tiếng còn lại mình cũng phải đam mê những thứ khác nữa. Khánh thích nấu ăn nè, Khánh thích vẽ nè, Khánh thích làm bánh. Đó là lý do vì sao Khánh có một cái xưởng vẽ nho nhỏ, Khánh có bán tranh, rồi Khánh cũng có một cái nhà hàng Thái để Khánh đáp ứng cái nhu cầu ăn uống của Khánh và những người bạn. Cái tiệm bánh cũng vì Khánh thích ăn bánh, thích uống trà, Khánh lại tiếp tục mở một tiệm bánh uống trà.
Rất là nhiều người thắc mắc là không biết là làm thời trang có thể giàu kết xù hay không. Thì Khánh nói thật, nếu mà bạn làm thời trang về đo mặt chứ không phải là về ứng dụng quá nhiều để kết xù thì không thể nào. Tại vì thời trang không phải là một cái mình có thể có nhu cầu một ngày 3 lần, sáng, trưa, tối, giống như mình đi ăn uống vậy. Nó là một cái gì đó nó gọi về xa xỉ phẩm rồi. Mà khi đã gọi là xa xỉ phẩm thì mình chỉ khi nào mình thoải mái trong kinh tế, thoải mái trong đầu óc, trong suy nghĩ, trong cái cảm xúc thì mình mới có cái nhu cầu đi mua sắm. Thì mọi người phải hiểu rằng thực sự đó là tình hình chung. Và Khánh xin nhắc lại, đó là tình hình chung của tất cả những cái tiệm thời trang xung quanh. Khánh có một cái suy nghĩ về fashion show hơi khác với lại mọi người. Làm show thời trang không có nghĩa là bạn đang đầy đủ tài chính, bạn cần để bạn show ra cái sức mạnh của bạn như thế nào. Nhưng mà làm show thời trang ở đây đồng nghĩa là bạn phải sẵn sàng để bạn phân phối được cho những đại lý, xỉ lệ khác nhau. Và trong thời gian tới, Khánh sẽ có ra một chuỗi cửa hàng chuyên về ứng dụng. Đó là lý do vì sao Khánh làm một cái show thời trang để Khánh phân phối cho những cái cửa hàng trong cái chuỗi thời trang đó. Tại vì Khánh làm bất cứ cái gì, Khánh đều có một cái bài toán nho nhỏ sau đó, đó là lợi như thế nào và lỗ như thế nào. Chứ Khánh không quá bay bổng như những nghệ sĩ khác. Nếu mà nói ra chắc không ai đi xem show của Khánh hết. Tại vì cái show này Khánh chỉ chuẩn bị vỏn vẹn trong vòng 2 tháng mà thôi. Sau có một lần nghe một cú điện thoại của cái tờ tạp chí như Khánh vừa nhắc ban đầu, đó là mọi người nói: Khánh ơi, chị mời em đến chuẩn bị có một cái triển lãm kỷ niệm 20 năm thành lập show của tạp chí này. Thì Khánh nói: ủa, 20 năm mà cái lần đầu tiên mình xuất hiện trước công chúng đó là 10 năm thì đồng nghĩa là mình 10 năm rồi. Thì tại sao mình không làm một cái show kỷ niệm 10 năm của mình? Gọi ngay cho anh quản lý: anh ơi, làm ngay show. Anh quản lý nghe: trời ơi, hiện tại trong tài khoản của chúng ta không tiền, không gì hết, vậy làm kiểu gì? Làm đi rồi tính. Khánh là như vậy. Thì khi mình làm lên, mình truyền cái câu chuyện cảm hứng của mình cho những đơn vị tài trợ, những cái người xung quanh yêu thương mình, những người khách hàng, và họ cảm thấy rất là được cảm hứng, cho nên là họ đã hỗ trợ Khánh tối đa. Và ngày hôm nay Khánh đã có một cái show vừa rồi với một cái quy mô và show thời trang vừa rồi, Khánh không dám so sánh với ai cả, nhưng mà đối với riêng chính Lý Quý Khánh thì đây là cái show lớn nhất rồi, mà thật sự là lần đầu tiên nên phải lớn nhất thôi. 145 con người sau lưng để hỗ trợ cái show, từ hậu cần đến trên sân khấu. Mọi người không ai có một cái suy nghĩ rằng là sẽ làm được cái chuyện này, và mọi người cản Khánh ngay từ những giây phút đầu tiên. Tại vì như Khánh nói, mọi người chỉ cần đam mê, cho nên là Khánh đã có một cái show rất gấp, và tất cả mọi người đang rất thương yêu Khánh và đã cho Khánh những cái tâm huyết của từng con người để có cái ngày hôm nay. Sau show kỷ niệm 10 năm thì Khánh không muốn đợi tới 10 năm nữa thì kỷ niệm 20 năm thì nó hơi lâu. Khánh hứa với mọi người rằng trong cái tầm tay của Khánh sẽ cố gắng 1 năm 3 lần. Tại vì tiếp theo Khánh sẽ có một cái thương hiệu và một chuỗi thời trang ứng dụng, thì mình phải cho ra mắt cái sản phẩm thường niên hơn, và mình sẽ cho mọi người thấy được cái sự cố gắng của mình, và Khánh muốn Khánh đến gần hơn với mọi người, với người tiêu dùng. Lý Quý Khánh rất cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian ra nghe những lời tâm sự rất là chân thành của Lý Quý Khánh. Và Lý Quý Khánh mong mọi người sẽ luôn luôn theo dõi chương trình và dành đặc biệt tình thương cho những nhân vật tiếp theo nhé. Về giới tính, về tình cảm, về gia đình, chưa bao giờ thiếu những lời đồn như vậy. Luôn luôn tự cảm thấy vậy. Chưa hài lòng bất cứ điều gì quá sức hoàn hảo trong cuộc sống. Nó phải ngang nhau, có thu thì phải có ra. Càng xem á là càng thích anh Lý Quốc Khánh, thật sự tài giỏi luôn đó Ngân. Những thiết kế của ảnh là vừa tôn dáng, vừa đẹp lại sang trọng nữa, thích quá trời luôn á. Nhưng mà em Mì biết sao không? Ngân còn biết trong làng giải trí của mình cũng có một nhân vật nổi tiếng không kém. Mà đặc biệt ở chỗ là dù có kiểu tóc hay là mẫu váy nào kén dáng nhất thì chỉ mặc lên cũng đẹp hết á. Ai vậy Ngân? Gợi ý cho em Mì biết đi. Đó chính là một hoa hậu với vóc dáng mảnh mai, và cô từng tham gia một cuộc thi hát rất là nổi tiếng. À, còn một điều nữa, cô chính là chủ nhân của bài hit Anh Đang Ở Đâu Đấy Anh. À, em Mì biết rồi, đó chính là Hương Giang Idol. Mới đây góp mặt trong một lễ trao giải liên hoan phim Người đẹp thu hút truyền thông với mái tóc tém lạ lẫm. Có lẽ người hâm mộ đã quá quen với hình ảnh Hương Giang cùng với mái tóc dài bềnh bông tạo kiểu. Dù là tóc giả, nhưng kiểu tóc tém này vẫn giúp người đẹp ghi điểm trước công chúng. Một Hương Giang vừa cá tính và không kém phần quyến rũ. Trước đó thì nữ ca sĩ còn khiến fan hoang mang khi trở thành chị em đánh rơi với tóc tiên khi xuất hiện với kiểu tóc uốn nếp mái tôn. Có lúc cô ấy lại hóa thân thành nàng công chúa với tóc xoăn và đầm vàng kiêu sa. Vốn đầm ôm dáng chất liệu lụa bóng khá là kén dáng, bởi vì thường để lộ khuyết điểm vòng hai của mình. Nhưng với Hương Giang thì không. Xuất sắc thật em Mì ha. Ngân nhìn mà Ngân còn mê nữa. Mê thì mê, nhưng đừng quên một điều đó nha. Đó là điều gì vậy? Thời lượng dành cho chương trình của mình cũng sắp hết rồi. Đến lúc chúng ta phải nói lời chào tạm biệt với khán giả rồi đó Ngân. Nhanh dữ vậy ha.
Tiếc ghê bởi vì Hoàng Ngân còn muốn chia sẻ với khán giả nhiều điều nữa. Nhưng mà chúng ta phải tạm dừng tại đây và chào tạm biệt khán giả. Hẹn lại kỳ sau nha. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình Hàng Ghế Đầu. Chương trình được đồng hành bởi thương hiệu ghế massage Ogawa. Và quý vị đừng quên, chúng ta có hẹn với nhau vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh nhé. Em Miền Và Ninh Hoàng Ngân xin chào và hẹn gặp lại.